Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu Hitachi model là VT12. Đây là một đầu video rất là cổ, được sản xuất trong giai đoạn đầu những năm 1980. Thì tính đến nay thì nó đã gần 40 năm rồi. Tuy nhiên nó vẫn còn rất là đẹp các bạn, do cái chủ trước sử dụng nó bảo quản rất là kỹ ha. Mặc dù bên ngoài nó có những cái vết trầy nhưng mà rất là mới, bên trong rất là mới luôn. Thì đây chính là một trong những model rất là quan trọng trong lịch sử phát triển những cái đầu video trên thế giới. Đây chính là một trong những model đã làm nên tên tuổi của hãng Hitachi. Đầu này dạng bẫy chuột các bạn. Đây, rồi dạng bẫy chuột, nhìn rất là đẹp. Phía trước của máy là những cái phím vận hành băng rất là to, rất là dễ nhấn ha. Đây chính là nút Eject dùng để mở cửa băng nè. Rồi nút Stop nè, nút tạm dừng, nút Play, hai nút tua băng và nút ghi băng. Nút ghi băng thì những cái đầu Hitachi cổ thì sẽ có cái thiết kế như vậy ha, nó gạch xéo xuống và nó là màu cam. Thì những cái model cổ Hitachi thường có những cái thiết kế mà cái phần góc tam giác màu cam như thế này, nhìn rất là đẹp. Và hai cái nút tua băng này ngoài tua băng ra nó còn có là chức năng là sort ha. Nếu mà đang ở trạng thái play chúng ta nhấn nó thì nó là chế độ là sort hình ảnh, tức là nó vẫn ra hình. Thì tất nhiên những cái đầu cổ thế này khi mà chúng ta sort hình ảnh thì nó sẽ có sọc trên màn hình. Đây chính là nút nguồn. Và đây chính là nút timer. Nút này có tác dụng là nó sẽ kích hoạt timer. Chúng ta sẽ thiết lập chương trình và khi chúng ta nhấn cái nút này thì cứ đúng giờ nó sẽ ghi băng. Đây chính là những cái nút dùng để thiết lập đồng hồ timer. Chúng ta sẽ set thời gian ở đây, nó bao gồm đồng hồ thời gian thực nó chạy và nó sẽ có cái đồng hồ dùng để lưu cái chương trình. Lưu cái chương trình mà chúng ta muốn ghi băng thì cứ đến đúng thời gian nó sẽ ghi vào băng. Rồi nó sẽ có hiển thị counter và reset. Thì những cái máy đời trước model đời trước Hitachi cổ thì nó sẽ đếm băng bằng dạng đếm vòng, còn đối với model VT12 này nó sẽ đếm bằng đồng hồ điện tử ha. Thì có thể chúng ta thấy là đếm bằng điện tử này nó chẳng có gì đặc biệt, nhưng mà vào cái giai đoạn năm 1980 thì có đếm bằng điện tử là một cái điều rất là tuyệt vời rồi, là một cái công nghệ rất là đột phá rồi các bạn. Đây chính là những cái nút dùng để chọn kênh ha. Thì nó sẽ có 8 kênh. Đây là phần tuner. Tuner này rất là đơn giản so với những máy đời cổ được sản xuất vào trước năm 80. Thì đa phần chúng ta thấy trước năm 80 nó sử dụng là cái dạng mà tuner dạng dò đài ở tivi trắng đen, dạng núm xoay. Còn đối với những model này chúng ta thấy là nó sẽ dò đài bằng công tắc ha, dùng để chọn kênh UHF, VHF nè. Rồi đây chính là những cái biến trở tuner. Nó làm rất là nhỏ gọn các bạn, tại vì công nghệ nó luôn thay đổi mà. Những cái dạng mà núm xoay mà ở máy đời cũ thì sử dụng tụ xoay, cho nên là cái kích thước sẽ rất là to. Còn đối với những cái máy đời mới như thế này nè, sau năm 80 thì nó sẽ không dùng tụ xoay mà nó dùng biến trở và diode biến dung ha. Thì có thể nói là sự ra đời của diode biến dung nó đã làm thay đổi rất là nhiều trong những cái mạch điện tử, giúp cho thay đổi những kích thước rất là nhỏ gọn. Đây chính là cái công tắc dùng để chọn tần số 50Hz và 60Hz. Thì do cái máy này là nó lấy cái xung nhịp là từ cái xung đồng bộ của điện lưới để chạy cái đồng hồ timer, cho nên là nó sẽ có cái công tắc chọn này ha. Ở những cái nước mà ở vùng quốc gia mà chạy điện 50Hz chúng ta sẽ gạt 50Hz, và những cái quốc gia nào mà chạy 60Hz thì chúng ta sẽ gạt công tắc đến 60Hz. Nếu chúng ta gạt xa thì cái đồng hồ nó sẽ đếm bị sai nha, nó có thể là chạy nhanh hoặc là chậm. Đây chính là phần cửa nạp băng dạng bẫy chuột, và cái cửa này rất là trong các bạn, nó không bị trầy, nó còn rất là mới. Chúng ta có thể nhìn rõ cái chi tiết trong dàn cơ ha. Dàn cơ Hitachi thiết kế rất là đẹp các bạn. Đây chính là phía sau của máy, chúng ta thấy nó rất là đơn giản các bạn, nó không có những cái jack RCA dành cho AV, mà thay vào đó nó sẽ sử dụng là UHF và VHF. Trong giai đoạn vào những năm 1980 thì lúc đó thì TV chưa có AV, nó chỉ có UHF và VHF từ anten vào mà thôi, cho nên là những cái đầu video kết nối với lại TV thì người ta sẽ sử dụng những cái cổng UHF và VHF ở phía sau máy như thế này. Đó chính là lý do chúng ta thấy là những cái máy đời cổ thế này thường ở phía sau nó không có AV. Phía trước của máy này ở cái cửa ben nhỏ chúng ta thấy là nó sẽ có 4 cái jack AV, thì đây chính là 4 jack dành cho AV in out ha. Thì những cái giao thức này rất là ít sử dụng cho nên là họ sẽ để trong cái cửa ben nhỏ.
Thì khi chúng ta mua cái máy này về chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ cắm vào đây ha. Thì nó sẽ hơi bị xấu tại vì cắm phía trước máy. Đây chính là công tắc dùng để chọn video và TV. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Và đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ chạy băng ha. Chế độ EB hoặc là SB. Thì ở đầu video cổ thì họ sẽ sử dụng cái cụm từ là tiêu chuẩn hoặc là standby ha. Standby tức là EB. Thì máy VT12 này có trang bị cái tính năng là EB này, cũng là một trong những cái tính năng nổi trội vào cái năm thập niên năm 1980. Phía bên trong của máy được thiết kế rất là đẹp các bạn, đúng chất nghĩa là vintage luôn. Đây chính là phần dàn cơ, phần mạch xử lý, phần bộ nguồn. Đối với những máy cổ chúng ta thấy là bộ nguồn nó sẽ đặt ở phía bên tay phải, còn những máy đời mới thì bộ nguồn sẽ nằm ở phía sau bên tay trái. Phần đây chính là cục tăng phô của máy, đây chính là mạch chỉnh lưu và ổn áp. Đây chính là cái khối dành cho xử lý tuner, RF và timer. Đây chính là khối dùng để chuyển đổi RF ha. Đối với đầu video cổ thì đây chính là một khối rất là quan trọng. Thì cái giao thức giữa đầu video và TV nó sẽ liên kết bằng UHF và VHF. Cho nên là tín hiệu audio và video của AV sẽ đi qua khối này. Khối này sẽ điều chế thành RF và cắm vào TV. Cũng như là cái đường in của nó thì là cắm UHF và VHF vào đây. Thì nó sẽ giải điều chế thành tín hiệu AV và nó sẽ ghi vào băng. Đây chỉ là một trong những khối rất là quan trọng ở những cái đầu video cổ. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Và trên trống từ nó sẽ có một cái tấm dùng để chắn nhiễu. Vậy chúng ta sẽ mở cái tấm này ra. Đây chính là một cái dàn cơ rất là điển hình của những cái máy Hitachi. Dàn cơ này chạy rất là tốt, rất là ổn định cho nên nó được sử dụng trong cái khoảng thời gian khá là dài ha. Từ năm 1980 đến năm 1988 nó vẫn dùng. Họ đã thiết kế và sử dụng cái dàn cơ trong 8 năm, chứng tỏ đây là một cái loại dàn cơ sử dụng rất là ổn định và chạy rất là tốt. Thì cái dàn cơ này nó cũng làm nên cái thương hiệu của Hitachi đấy các bạn. Đầu tiên nó là dạng 7 chuột ha. Rồi sau đó thì họ đã cải tiến cái học băng 7 chuột này thành dạng front loading và sử dụng trong những cái máy sau này. Đặc biệt chúng ta thấy ở Việt Nam có máy VT X5, rồi máy VT 1200, VT 1500, VT 1800, vân vân. Đây chính là trống từ, và trên trống từ này chỉ có 2 mép từ mà thôi các bạn. Và 2 mép từ này sử dụng là 2 mép, một cặp mép đơn. Máy này là đời cổ không có hi-fi cho nên sẽ không có cặp mép hi-fi, nó chỉ có một cặp mép hình mà thôi. Máy này chạy được hai tốc độ tiêu chuẩn và tốc độ EB. Tuy nhiên nó chỉ sử dụng một cặp mép đơn mà thôi nha các bạn, nó sử dụng chung. Còn những cái máy sau này thì là nó sẽ sử dụng mép đôi nha, một cặp dành cho chạy EB và một cặp dành cho chạy SB, chất lượng sẽ tốt hơn. Đây chính là hai reel dùng để cuốn băng. Và đây chính là XL của máy sử dụng XL bằng cao su. Thì đến cái thời sau này những cái máy nó sẽ cải tiến hơn và nó sẽ sử dụng cái XL dạng bánh răng, nó sẽ không bị trượt. Còn máy đời cũ thì sẽ sử dụng là XL bằng cao su. Ở đây nó có một cái dây Cora các bạn. Thì cái dây Cora này là dùng cho những máy đời cũ thì sử dụng counter dạng đếm vòng. Còn máy này sử dụng counter điện tử cho nên là cái này nó gắn chơi thôi chứ cũng không có tác dụng gì cả.
và chúng ta thấy là cái dây này đang bị chảy ha các bạn. Chúng ta sẽ thay sau. Đây chính là motor lock-in. Motor lock-in này chúng ta sẽ tiếp cận cái mặt dưới ha, và những cái dây cora của nó đều bị hỏng rồi. Chúng ta sẽ cùng nhau thay. Đây chính là hai càng lock-in. Tay căng băng nè. Đây chính là đầu xóa toàn bộ. Đây chính là motor cho cả hệ thống ha. Motor dùng DC. Motor này sử dụng trong những cái máy cổ rất là nhiều. Motor này là dạng motor DC và nó sẽ kéo với cấp tăng. Đây chính là pinoler, đây chính là đầu AC. Những máy cổ sử dụng motor này các bạn, nhưng mà đến cái thời đặc biệt đối với Hitachi thì vào năm 88 họ vẫn sử dụng những cơ này và vẫn sử dụng cái motor này. Tuy là nó không có chính xác bằng động cơ không chổi than, tuy nhiên thì Hitachi nó vẫn sử dụng cái động cơ này ở những cái máy đời mới. Đây chính là tấm mặt xử lý tín hiệu chính của máy, có hai bên trái và bên phải. Bên trái chính là mặt dùng để điều khiển hệ thống servo. Tấm mặt bên phải này chính là tấm mặt dùng để xử lý tín hiệu video, bao gồm là chói và màu. Ở máy Hitachi thì có một cái độc đáo là sử dụng những con IC loại này ha. Nó là một con IC dạng dán rồi xong là đặt lên một cái tấm mạch, và trên đây có những cái loại linh kiện ngoại vi trên đây và được đổ keo màu đen. Cái loại IC này chúng ta thấy là máy Hitachi nó hay sử dụng ở những máy đời cổ thế này ha. Và trong những cái hộp này chính là một cái khối khuếch đại, cho nên họ đặt trong cái hộp dùng để chống nhiễu. Nếu mà chúng ta để ý kỹ thì cái khung máy được đúc bằng cái khung nhựa mà nó không phải là màu đen mà là màu xanh đen đậm các bạn. Rất là độc đáo ha. Không biết vì lý do gì mà họ sử dụng lại màu xanh đen đậm này. Và những cái hãng khác thì họ sử dụng là màu đen là nhiều. Đây chính là phần phía dưới dàn cơ, và chúng ta thấy là những cái dây cora này đã bị đứt hết rồi các bạn. Thì tôi không hiểu vì lý do gì mà những cái máy đời cổ của Hitachi sử dụng những cái dây cora rất là kém. Tất cả những model cổ mà trước năm 85 mà sử dụng cái dàn cơ loại này nè, nó đều bị chảy những cái dây này, nó sử dụng những dây rất là kém các bạn. Thì tôi sẽ thay nó ha. Thì trước khi thay chúng ta phải cạo sạch những cái phần dây thường trong đây nè. Đây chính là cái bộ cần đệm, nó sẽ có cái bu ly chính, cái bộ ly hợp. Thì những cái máy đời mới nó sẽ sử dụng cái loại này. Trên đây nó sẽ có bu ly chính này các bạn, sẽ có bộ ly hợp và lơ ha, và một cái cần hộp số như thế này. Cái bu ly dạng mới này thì nó là không có cái cốt đồng bên trong, còn bu ly đời cổ này nó sẽ có cái cốt đồng, bu ly sẽ tốt hơn nhiều. Đây chính là motor lock-in ha, nó sẽ kéo một cái bu ly trung gian. Bu ly trung gian này sẽ kéo cái con sau ở đây, và những cái dây cora này đã bị lão hóa và đứt hết rồi các bạn. Đây chính là cái khối lock-in ha, trong đây sẽ có cam và nó cấu trúc như thế vậy. Đây tôi có một cái mẫu thế này, mà nó sẽ có một cái cam và nó sẽ có một cái bánh răng trung gian ở đây. Hai cái này dùng để đẩy hai càng lock-in lên, và nó sẽ link ra một số những cái cần thế này, nó sẽ điều khiển những cái chi tiết khác. Đây chính là phía dưới của phần đóng từ. Đây chính là phía dưới của motor cấp tăng. Motor cấp tăng nó dùng cái loại này các bạn, và motor DC rất là to. Ở đây chính là cái cơ cấu dùng để đẩy cái lẫy của hộp băng bay chuột ha. Nếu chúng ta nhấn ở phía trước thì nó sẽ đẩy hộp băng ra. Còn nếu như mà máy này ở cái chế độ khác, chế độ stop á, thì nó sẽ đẩy cái này nè. Lúc này nó sẽ không có đẩy cái hộp băng ra được ha, nó sẽ cắm. Còn riêng cái chế độ stop á, thì nó sẽ bung ra vị trí này, thì nó sẽ đẩy được cái lẫy của hộp băng ra. Nhưng máy đời mới sẽ không có cái cơ cấu này.
Đây chỉ là máy của chúng ta sau khi thay dây cộ ra. Bây giờ tôi sẽ bật nút nguồn lên. Đây chính là đồng hồ timer dùng để đếm thời gian. Thì nó có thể là hiển thị được counter nữa các bạn. Chúng ta sẽ nhấn vào cái nút này thì nó sẽ hiển thị là counter. Thì counter ở đây chính là 4 digit, sẽ có 4 số, nó giống như là counter ở những cái dạng mà đếm vòng. Đây chính là những phím dùng để chọn kênh, nó sẽ có 8 kênh. Thì những cái phím chức năng này chúng ta sẽ không cần dùng đến. Để có được tín hiệu video, chúng ta sẽ cắm AV ở mặt trước. Bây giờ tôi sẽ cho thử một con băng vào. Tôi sẽ bấm nút eject để hộp băng nhô lên nè. Bây giờ chúng ta sẽ thử tua xem tốc độ tua của nó như thế nào. Tốc độ chạy cũng khá là nhanh các bạn. Và tua rất là mạnh nè. Đồng hồ counter nó đếm nè các bạn. Bây giờ tôi sẽ bấm nút stop. Bây giờ tôi sẽ tua ngược. Máy này có chế độ là memory, cho nên là khi mà đồng hồ trở về không thì nó sẽ tự động stop. Bây giờ chúng ta sẽ bấm nút play nè. So với lại trong khoảng thời gian năm 1980 thì hình ảnh như vậy là rất là tốt rồi các bạn. Hình ảnh khá là ổn định ha. Mặc dù máy này nó có cái kỹ thuật xử lý chưa có được hiện đại, cũng như là cái kỹ thuật servo lúc này nó điều tốc, nó điều chỉnh tốc độ cho động cơ nó chưa được chính xác. Tuy nhiên chúng ta thấy là hình ảnh rất là ổn định. どうだったでしょうか。まずですね、長い時間だったんですけれども、一人ずつ伺っていきましょう。まずじゃあ池内さんから今日番組の感想をいただければ。そうですね、はい、僕なんかウィーンの遺産でもってね、若い時仕事を始めた人間ですから、Video rất là tốt các bạn. 交流する場所は非常にその重要だと思いますね。Tuy nhiên máy này là máy mono ha, cái tiếng ra sẽ không hay. Năm 1980 thì là hi-fi chưa ra đời, cho nên vẫn là tiếng mono mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ bấm nút stop. Ở chế độ stop thì là hai càng sẽ thu về. Ở những máy đời cổ như thế này thì là khi chúng ta play thì hai càng mới đưa lên, còn ở chế độ stop và tua băng thì nó hai càng sẽ đưa xuống. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái băng ra, tôi sẽ bấm nút eject. Vậy là máy của chúng ta đã khôi phục xong. Một trong những cái máy rất là độc đáo các bạn. Máy cổ được sản xuất năm 1980. Cái máy model VT12 này là một trong những model đã làm nên thương hiệu của Hitachi, là một trong những model rất là chất lượng. Hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Hitachi VT12. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm nhiều đầu video khác hay hơn, hấp dẫn hơn mà thuộc cái dòng cổ như thế này. Tại một số bác thì yêu cầu là giới thiệu cho họ những cái dạng model cổ ha. Thì tôi sẽ cố gắng tranh thủ quay clip và giới thiệu những cái model cổ cho các bạn. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.